Năm 1613, Hội nghị toàn Nga tuyên lập Michail Romanov 17 tuổi làm sa hoàng. Triều đại Romanov bắt đầu từ đó. Triều đại Romanov là triều đại thứ hai, cũng là triều đại cuối cùng cai trị Nga, đồng thời cũng là triều đại hùng mạnh nhất lịch sử Nga sau khi Michail Romanov lên nắm quyền. Dù đã chấm dứt 15 năm hỗn loạn, giúp tình hình ổn định phần nào, nhưng nhìn chung nước Nga vẫn suy yếu. Quốc khố trống rỗng, trộm cướp hoành hành, hiểm họa rình rập khắp nơi. Thời kỳ trị vì của sa hoàng Michail đã giúp quốc gia hồi phục nguyên khí, nhưng tình hình chung không cải thiện căn bản. Năm 1645, Michail lâm bệnh qua đời. AOC mới 16 tuổi kế vị, trở thành sa hoàng thứ hai của triều Romanov. Tuy nhiên, AOC còn trẻ, không đủ sức giải quyết các vấn đề quốc gia. Vì vậy, ông giao phó triều chính cho đại thần Morozov. Morozov nhờ đó nắm giữ đại quyền. Để tăng thu nhập cho quốc khố, năm 1646, Morozov chủ chỉ thông qua sắc lệnh thuế muối mới, đánh thuế cao lên các thương nhân buôn muối. Hành động này gây ra bạo loạn. Để xoa dịu mâu thuẫn trong nước, AOC đã cách chức Morozov và khôi phục mức thuế muối bình thường. Sau đó, AOC bắt đầu thân chính. AOC trị vì tổng cộng 31 năm. Trong thời gian đó, ông ban hành bộ luật 1649 quy định thời hạn truy bắt nông nô bỏ trốn là vô thời hạn. Điều này khiến chế độ nông nô thêm trầm trọng, mâu thuẫn xã hội càng bị kích động. Đồng thời, AOC còn ủng hộ Nikon phát động cải cách tôn giáo, khiến giáo hội chính thống giáo dần chia rẽ. Về quân sự, ông phát động cuộc chiến Nha Ba Lan chống lại liên bang Ba Lan Litva, thôn tính miền đông Ukraine và cố gắng giành lối ra biển Balti, nhưng không thành công. Do chiến tranh liên miên, cộng thêm mâu thuẫn xã hội không ngừng tăng, nông dân không chịu nổi gánh nặng, cuối cùng dẫn đến cuộc khởi nghĩa Yazin. Năm 1676, AOC qua đời vì bệnh. Trưởng tử Fyodor lên ngôi, tước Fyodor Vomenvy, vì Fyodor lên ngôi khi còn nhỏ và ốm yếu. Triều chính do Thái hậu Natalia và gia tộc Nazikin nắm giữ. Năm 1682, Fyodor Vomenvy qua đời, gia tộc Nazikin đưa Peter 10 tuổi lên làm sa hoàng mới. Thái hậu Natalia tiếp tục nhiếp chính. Trong thời gian đó, chị gái cùng cha khác mẹ của Peter là Sofia làm đảo chính, đưa Ivan ốm yếu lên làm sa hoàng thứ nhất. Triều đại Romanov từ đó hình thành cục diện hai sa hoàng cùng trị vì, nhưng thực quyền nằm chắc trong tay Sofia. Hai vị sa hoàng nhỏ chỉ là bù nhìn. Trong thời gian Sofia nắm quyền, mâu thuẫn trong nước Nga càng gay gắt. Chế độ tập quyền cũng được tăng cường. Về đối ngoại quân sự, Sa Nga liên tiếp phát động chiến tranh với Thổ Nhĩ Kỳ và Triều Thanh, nhưng đều không đạt được mục đích. Và trong cuộc chiến với Triều Thanh, Sa Nga đã ký hiệp ước Nechin với Trung Quốc, phân định biên giới phía đông giữa hai nước. Về mặt pháp lý, xác định lưu vực sông Hắc Long và sông Usuji, bao gồm cả đảo Sakhalin, thuộc về Trung Quốc. Năm 1689, Peter lật đổ sự cai trị của Sofia, đồng thời Ivan V cũng tuyên từ bỏ quyền lực, chỉ giữ lại danh hiệu sa hoàng. Peter I từ đó dần nắm quyền kiểm soát. Từ năm 1694 đến 1696, Thái hậu Natalia và Ivan V lần lượt qua đời. Peter I trở thành vị quân chủ tối cao duy nhất theo đúng nghĩa của sa Nga. Peter I là sa hoàng thứ 5 của triều đại Romanov, cũng là hoàng đế đầu tiên của đế quốc Nga. Hậu Thế Tôn xưng ông là Peter Đại Đế, là một trong hai vị đại đế duy nhất trong lịch sử Nga sau khi thân chính. Để giải quyết các vấn đề của nước Nga, năm 1697, ông cử sứ đoàn sang Tây Âu học hỏi kỹ thuật tiên tiến. Bản thân ông cũng cải trang thành hạ sĩ quân đội Nga để đi cùng. Ông lần lượt đến Hà Lan, Anh và các nơi khác học kỹ thuật đóng tàu và hàng hải, và thuê nhiều nhân viên kỹ thuật đến Nga làm việc. Sau khi về nước, Peter I bắt đầu học tập các nước Tây Âu phát triển, thực hiện một loạt cải cách lấy quân sự làm trung tâm, như nhập khẩu vũ khí mới và kỹ thuật chiến lược, xây dựng lục quân và hải quân quy chuẩn kiểu Âu, đẩy mạnh phát triển thương mại, mở nhà máy, nhập khẩu công nghệ và kỹ thuật phương Tây, cử người đi Đông Âu học tập, tích cực phát triển thương mại, văn hóa, giáo dục và khoa học. Về chính trị, ông tước bỏ quyền hạn của hội nghị quý tộc, bãi bỏ chức đại giáo chủ thay bằng tòa thánh, khiến giáo hội trở thành một phần của chính quyền quốc gia, từ đó xây dựng chế độ tập quyền hoàn chỉnh. Về phong tục xã hội và văn hóa, Peter I cũng chủ trương thực hiện Tây hóa, như ban hành sắc lệnh yêu cầu quan lại phải mặc âu phục, khuyến khích hút thuốc và uống cà phê. Về thời kỳ trị vì của Peter I, những cải cách Tây hóa trong các lĩnh vực chính trị, kinh tế, quân sự và khoa học công nghệ đã giúp nước Nga nhanh chóng phát triển thành cường quốc Đông Âu. Lịch sử phát triển về chính trị, kinh tế, văn hóa, giáo dục, khoa học công nghệ của nước Nga cận đại về cơ bản đều bắt nguồn từ thời Peter I. Về đối ngoại, Peter I tiếp tục thực hiện bành trướng quân sự. Năm 1689, Nga, Sachsen, Đan Mạch thành lập liên minh phương Bắc chống Thụy Điển.
Năm 1700, sau khi ký hiệp ước Constantinople với đế quốc Ottoman, Peter I lập tức tuyên chiến với cường quốc phương Bắc là Thụy Điển, phát động cuộc chiến tranh phương Bắc kéo dài 21 năm. Năm 1711, để giành lối ra Biển Đen, Peter I dẫn quân Nam chinh đế quốc Ottoman, kết quả là bên bờ sông rút bị quân Ottoman và quân đội Hán Quốc Jim bao vây. Peter I buộc phải cầu hòa, hai bên ký hiệp ước rút. Sau khi ký hiệp ước, Peter I tập trung binh lực tấn công Thụy Điển. Năm 1712, để phục vụ kế hoạch bá quyền, Peter I ra lệnh rời thủ đô từ Morsivie đến Zenkatesu gần biển Baltic hơn, để dòm ngó toàn bộ châu Âu. Trong cuộc chiến tranh phương Bắc kéo dài, Nga cuối cùng cũng đánh bại Thụy Điển. Năm 1721 buộc Thụy Điển ký hiệp ước Nghi Tát, Nga nhờ đó giành được vùng đất ven vịnh Phần Lan từ tay Thụy Điển và giành được lối ra biển Baltic hàng mơ ước. Ngoài ra, Peter I còn cử quân viễn chinh, xâm lược vùng Dân-a-dia phía tây bắc Trung Quốc và Hán Quốc Siberia ở Trung Á, quyết chiến với Ba Tư, chiếm vùng ven biển Capi ở phía nam Siberia. Ông cử quân đội chiếm toàn bộ vùng đất thượng nguồn sông Iti và cử đoàn thám hiểm đi về phía đông đến tận eo biển Bezin, khiến toàn bộ nước Nga trở thành một đế quốc rộng lớn trải dài Á Âu. Năm 1721, Viện Tham chính Nga để biểu dương Peter I vì những chiến công hiển hách trong bành trướng đã tôn xưng Peter là hoàng đế, ban cho ông danh hiệu Đại đế toàn Nga và cha của Tổ quốc. Nga từ đó chính thức đổi tên thành đế quốc Nga. Peter I trở thành hoàng đế đầu tiên của đế quốc Nga. Năm 1725, Peter I qua đời tại Zenkatesu. Con trai trưởng duy nhất của ông, Thái tử Alexei, vì phản đối cải cách của cha, đã bị xử tử năm 1718. Hoàng hậu thứ hai của ông là Ekaterina kế vị, trở thành nữ hoàng đầu tiên của Nga, tức Ekaterina I. Tuy nhiên, Ekaterina I chỉ trị vì 3 năm rồi qua đời, nhưng trong thời gian trị vì, bà đã thành lập Viện Hàn lâm Khoa học Nga, thành lập Hội đồng Cơ mật tối cao, liên minh với Ao chống Pháp, và đàm phán ký kết hiệp ước Kita với Triều Thanh, xác định biên giới giữa Nga và Trung Quốc, ký kết hiệp ước thương mại. Từ năm 1727, trong 35 năm sau khi Ekaterina I qua đời, triều chính Nga hỗn loạn, đại thần quý tộc chuyên quyền, đấu đá cung đình nghiêm trọng. Nga trải qua Peter Romanov, Anna I Ivanvi, nữ hoàng Elizaveta Petrovna và Peter Romanvi, tổng cộng 5 vị hoàng đế. Trong thời gian Peter Romanov trị vì, hoàng gia rời từ Zenkatesu về lại Morsivie. Trong thời gian nữ hoàng Elizaveta trị vì, đã thành lập Đại học Morsivie và tham gia chiến tranh 7 năm giữa Anh và Pháp. Năm 1762, Ekaterina với sự hỗ trợ của người tình và đội cận vệ đã phát động đảo chính, phế truất chồng mình là Peter Romanvi lên ngôi hoàng đế, đăng quan hoàng hậu, sự gọi là Ekaterina Romanov. Ekaterina Romanov là sa hoàng thứ 12 của triều đại Romanov, cũng là hoàng đế thứ 8 của đế quốc Nga, hơn nữa còn là nữ hoàng duy nhất trong lịch sử Nga được gọi là đại đế. Sa hoàng Ekaterina Romanov trị vì tổng cộng 34 năm, bà cũng giống như Peter đại đế, đều rất có dã tâm và hy vọng biến nước Nga thành cường quốc thế giới mở cửa. Trong thời gian trị vì, bà đã phát động 6 cuộc chiến tranh quy mô lớn, bao gồm 3 lần Nga phổ Áo chia cắt Ba Lan, 2 cuộc chiến Nga Thổ và 1 cuộc chiến Nga Thụy Điển. Trong thời kỳ này, Ekaterina Romanov thông qua các cuộc chiến và sự cai trị cường quyền đã khiến diện tích lãnh thổ Nga mở rộng thêm 630.000 km2. 3 lần chia cắt Ba Lan do bà chủ đạo đã khiến cường quốc Đông Âu một thời hoàn toàn bị xóa sổ khỏi bản đồ. Thông qua 2 cuộc chiến Nga Thổ, trực tiếp thôn tính Rim, đưa thế lực vào sâu bán đảo Balkan và giành được lối ra Biển Đen, hàng mơ ước của nước Nga, khiến đế quốc Ottoman từng một thời kiêu ngạo bị tổn thương nguyên khí. Ngoài ra, Ekaterina Romanov thông qua chiến tranh bành trướng đã thay đổi tình hình và cục diện quốc tế lúc bấy giờ, xây dựng một đế quốc siêu cường trải dài 2 châu lục Á Âu, diện tích đứng đầu thế giới. Tuy nhiên, sự bành trướng của bà cũng làm trầm trọng thêm mâu thuẫn xã hội Nga, kích động sự bất mãn của quần chúng lao động, gây gánh nặng nặng nề cho nền kinh tế quốc dân. Trong thời gian trị vì, đã liên tiếp nổ ra hơn 50 cuộc khởi nghĩa nông dân và sự kiện người to hút trở về đông, trong đó khởi nghĩa Pugache là cuộc khởi nghĩa nông dân quy mô lớn nhất lịch sử Nga. Ngoài ra, để bảo vệ đặc quyền lợi ích và nâng cao đãi ngộ cho quý tộc, Ekaterina Romanov đã bóc lột, áp bức nông nô tàn tệ, khiến chế độ nông nô ở Nga phát triển đến đỉnh điểm, với ảnh hưởng bất lợi cho việc xóa bỏ chế độ nông nô sau này, từ đó cản trở tiến trình cách mạng công nghiệp của Nga. Ekaterina đã khiến nước Chúa chuyên quyền độc đoán. Năm 1796, Ekaterina Romanov qua đời vì bệnh, trưởng tử Pavel kế vị. Sự gọi là Pavel I trong lịch sử Nga. Pavel I là một nhân vật đầy màu sắc bi kịch. Cuộc đời ông bị bao phủ bởi cái bóng của người mẹ và lặp lại số phận của cha mình là Peter Romanvi. Ông chỉ vì 5 năm, cuối cùng chết trong âm mưu cung đình. Trong thời gian trị vì, thành tựu quan trọng nhất là ký kết luật Việt Nga vào năm 1797. Sắc lệnh này thay đổi cách làm thời Peter đại đế,
quy định quân chủ không được tự ý chỉ định người kế vị, con trưởng của quân chủ đương nhiên là người kế vị ngai vàng. Sau đó, luật này được áp dụng đến khi đế quốc Nga và triều đại Romanov kết thúc. Lý do của việc này có lẽ là để bảo vệ tính hợp pháp khi kế vị ngai vàng của mình. Về đối ngoại, chính sách Pavio thực hiện cũng hoàn toàn khác với mẹ mình. Pavio cố tình nhấn mạnh việc thân thiện với các nước láng giềng, kiên trì không can thiệp vào công việc châu Âu, thiếu tính liên tục và tầm nhìn trong ngoại giao quân sự. Khi Napoleon đoạt quyền ở Pháp và dẫn quân quét sạch châu Âu, Pavio liên tục thay đổi chính sách giữa Anh và Pháp. Sai lầm trong chính sách khiến Nga không thể giữ vững thành quả quân sự huy hoàng đã đạt được. Sự lặp đi lặp lại và thiếu tính liên tục trong chính sách quân sự và ngoại giao cũng khiến quân đội mệt mỏi, gây ra sự phản đối công khai của phần lớn tướng lĩnh quân sự. Năm 1801, Pavio sẽ cuộc đảo chính do chính trị phát động bị ám sát. Theo suy đoán, con trai Al-Sani kế vị trở thành hoàng đế thứ 10 của đế quốc Nga. Thời kỳ đầu trị vì Al-Sani thực hiện chính sách cai trị nới lỏng, thay đổi phần lớn sắc lệnh. Thời Pavio khôi phục đặc quyền của giai cấp quý tộc, ra lệnh bãi bỏ nhục hình và cảnh sát mà tuyên 3 đại xá cho nông nô bỏ trốn, và học tập các nước Tây Âu để cải cách cơ quan chính phủ. Giai đoạn sau, ông cố gắng xây dựng chế độ quản lý thường lệ, soạn thảo bản dự thảo hiến pháp đầu tiên của Nga và văn bản pháp luật của đế quốc Nga, nhưng vì nhiều lý do mà không thể công khai thực hiện. Năm 1808, sau khi cải cách Pezanki thất bại, ông chuyển sang thực hiện chính sách chuyên chính cảnh sát do Azacheze soạn thảo. Và năm Al-Sani trong thời gian cầm quyền đã nỗ lực rất nhiều, nhưng do tâm lý bảo thủ vốn có của xã hội Nga lúc bấy giờ và sự phản đối của thế lực quý tộc cũ, cộng thêm chế độ nông nô lạc hậu và tham nhũng khắp nơi đã trở thành trở ngại quan trọng cho cải cách. Thêm vào đó, cách xử lý và phong cách cầm quyền của ông cũng khiến nhiều biện pháp cải cách bị chết. Trận chiến giai đoạn đầu đều bị Napoleon đánh bại. Nga sau khi bại trận buộc phải chọn cách nghị hòa với Napoleon. Tuy nhiên trong chiến tranh đế quốc năm 1812, Al-Sani dẫn quân đánh bại Napoleon thành công. Sau đó, Al-Sani lợi dụng thắng lợi của cuộc chiến chống Pháp năm 1813, Nga, Anh, Phổ, Áo và các nước khác lại kết thành liên minh chống Pháp lần thứ 6 và đánh bại quân Pháp trong trận Lê Chí. Năm 1814, Al-San với tư cách là tổng tư lệnh liên quân chống Pháp đã dẫn quân đồng minh tiến vào Paris, buộc Napoleon thoái vị và khôi phục triều đại Bourbon. Đánh bại bá chủ châu Âu lúc bấy giờ là Napoleon cũng khiến giá tâm bành trướng của Al-Sani phình to đến cực điểm. Cùng năm, Al-Sani tập hợp các nước đồng minh, triệu tập hội nghị Vienna, mưu đồ phân chia lại phạm vi thế lực ở châu Âu, bảo vệ lợi ích của đế quốc Nga. Nhưng Al-Sani trong thời gian này đưa ra những yêu cầu quá đáng, đã bị đại diện các nước tham dự phản đối. Ngay khi quân chủ các nước đang tranh cãi không dứt về việc chia cắt, Napoleon đã tiến chiếm Paris năm 1815, lên lại ngai vàng, thiết lập triều đại Bách Nhật. Vì vậy, Al-Sani lại tổ chức liên minh chống Pháp và trong tháng 6 năm 1815 đã đánh bại Napoleon, buộc ông ta thoái vị lần thứ 2. Sau đó hội nghị chia cắt Vienna kết thúc. Al-Sani cuối cùng Al-Sani cũng được quý tộc các nước châu Âu gọi là đấng cứu thế châu Âu và vua thần thánh. Tuy nhiên, cuộc chiến này cũng khiến nhiều sĩ quan trẻ Nga nhìn thấy sự tự do của cách mạng Pháp và sự phồn hoa, màu sắc lãng mạn của Paris. Ngày càng nhiều người bắt đầu nhận thức được sự hủ bại và không thể chịu đựng nổi của chế độ nông nô Nga và chế độ quân chủ chuyên chế. Cách mạng lật đổ chế độ chuyên chế bắt đầu âm thầm trỗi dậy. Chế độ quân chủ chuyên chế châu Âu bị chấn động nghiêm trọng. Để ổn định tình hình, Al-Sani đã ban hành dựa trên tư cách cao của Ba Lan và hứa hẹn khi thời cơ chín muồi sẽ cấp tư cách tương tự cho các khu vực khác trong lãnh thổ Nga, đồng thời lại đàn áp cách mạng. Vào 1821, Al-Sani ban hành sắc lệnh chính thức tuyên bố Alaska trở thành một phần của nước Nga. Al-Sani những năm cuối đời đắm chìm vào giáo lý huyền bí của Hội Kinh Thánh, dần chán ghét việc triều chính. Tháng 11 năm 1825, Al-Sani đột ngột qua đời. Ngày 26 tháng 12 cùng năm, em trai của Al-Sani là Nikolai kế vị, trở thành hoàng đế thứ 11 của đế quốc Nga. Tuy nhiên, đại ngài Nikolai đã liên tiếp tiến hành chiến tranh Nga-Iran, chiến tranh Nga-Thổ và chiến tranh Dim. Thông qua chiến tranh Nga-Iran và Nga-Thổ, Nga chiếm đóng vùng Đông Á, cửa sông Danube ở Armenia, cùng vùng đất ven biển Đen ở Kaka, đưa Serbia, Hy Lạp, Moldova và Ulachi vào phạm vi ảnh hưởng của Nga và ép buộc Ottoman, Thổ Nhĩ Kỳ bồi thường 1,5 triệu đồng tiền vàng Hà Lan. Tuy nhiên trong chiến tranh Dim, Nga không địch nổi liên quân Anh, Pháp và Ottoman, phải chịu thảm bại. Cuộc chiến này khiến Nga tổn thất nặng nề. Tháng 3 năm 1855, ngay trước khi chiến tranh Dim kết thúc,
Nikolai I đột ngột qua đời. Các cuộc chiến tranh bành trướng của Nikolai I trong một giai đoạn đã mở rộng lãnh thổ và tầm ảnh hưởng của Nga, nhưng cũng tiêu tốn nguồn lực khổng lồ, làm trầm trọng thêm mâu thuẫn trong nước, đồng thời thất bại trong chiến tranh Rim. Cũng phơi bày nhiều vấn đề của nước Nga, thúc đẩy các cuộc cải cách sau này. Sau khi Nikolai I qua đời, trưởng nam Aleksandr Romanov lên kế vị, trở thành hoàng đế thứ 12 của đế quốc Nga. Ngay khi mới lên ngôi, Aleksandr Romanov đã ký hiệp ước Paris với Anh, Pháp, kết thúc chiến tranh Rim. Chính trị cởi mở hơn. Tháng 3 năm 1861, Aleksandr Romanov hạ chiếu, tiến hành cải cách nông nô toàn diện. Cải cách có 2 điểm cốt lõi. Một là tuyên bãi bỏ chế độ nông nô, cho phép nông nô có quyền tự do thân thể. Hai là quy định toàn bộ đất đai thuộc về địa chủ, nông dân có thể mua lại đất thông qua việc nộp tiền chuộc. Tuy nhiên, số tiền chuộc cao gấp 2 tháng 3 lần giá trị thực. Nông dân trả một phần còn lại chính phủ trả thay dưới hình thức trái phiếu có lãi. Nhưng nông dân trả cao gấp 40 năm. Do rằng cải cách nông nô của Aleksandr Romanov là không triệt để. Có người cho rằng cuộc cải cách này là sự bóc lột trá hình của địa chủ đối với nông dân, nhưng cải cách dù sao cũng không phải cách mạng. Việc bãi bỏ chế độ nông nô chắc chắn đã giúp nông dân có được quyền chính trị bình đẳng, trở thành người tự do. Về kinh tế cũng có được sự độc lập hoàn toàn. Trước tình cảnh nước Nga lúc bấy giờ, Aleksandr Romanov đã cố gắng hết sức để cân bằng lợi ích giữa quý tộc và nông nô, duy trì nhận danh hiệu người giải phóng. Ngoài ra, Aleksandr Romanov còn cải cách chính trị, quân sự, tư pháp, giáo dục, tài chính và kiểm duyệt sách báo, thúc đẩy nước Nga phát triển theo hướng quân chủ lập hiến. Nhìn chung, cải cách nông nô của Aleksandr Romanov tuy có hạn chế lớn và để lại nhiều tàn dư nông nô trong giai đoạn đầu, đã gây ra bất ổn xã hội, nhưng cải cách chắc chắn đã thúc đẩy kinh tế tư bản phát triển, thúc đẩy giai cấp địa chủ chuyển hóa thành tư sản, tăng tốc chuyển đổi sang chế độ quân chủ tư sản, đẩy nhanh tiến trình hiện đại hóa nước Nga. Vì vậy có thể nói, Aleksandr Romanov là người tiên phong hiện đại hóa nước Nga. Về đối ngoại, Aleksandr Romanov đã đẩy mạnh bước chân xâm lược và bành trướng quân sự, trọng tâm tập trung vào Viễn Đông, Trung Á và Tây Á. Khi Liên quân Anh Pháp phát động chiến tranh Nha Phiến lần 2, Nga đã thừa cơ đục nước béo cỏ, ép buộc chính quyền nhà Thanh ký kết điều ước Ái Hồn, nhiều ước Bắc Kinh và các điều ước biên giới khác, chiếm đoạt 1,5 triệu km2 lãnh thổ Trung Quốc. Sau đó, Nga dần bắt đầu di dân ra bờ biển Thái Bình Dương và đặt phủ tổng đốc Viễn Đông tại Vladivostok, khiến Trung Quốc mất hoàn toàn lối ra biển Nhật Bản. Tại khu vực Trung Á, đế quốc Nga lần lượt chinh phục các hãn quốc như Chiva, Buchaza, thiết lập quyền cai trị tại Trung Á. Từ năm 1877 đến 1878, Nga lại phát động chiến tranh Nga Thổ lần thứ 10 nhằm mở rộng phạm vi ảnh hưởng ở Balkan. Nhưng cuối cùng dưới sự can thiệp của Anh và các cường quốc, Nga chấp nhận sự điều đình của Hội nghị Berlin. Tham vọng xâm lược Balkan của Nga bị ngăn chặn. Ngoài ra, để cạnh tranh với cường quốc công nghiệp Anh trong cuộc chơi quyền lực toàn cầu, Nga tập trung nhiều sức lực hơn vào Trung Á, Tây Á và Viễn Đông. Năm 1867, Sa Hoàng Nga bán lãnh thổ Bắc Mỹ, lãnh thổ Alaka, cho Mỹ với giá 7,2 triệu USD. Hành động này là kết quả của việc Aleksandr Romanov đánh giá thực lực, nhìn vào cục diện tranh chấp toàn cầu Anh-Nga, tập trung sức mạnh để tối đa hóa lợi ích, nhưng lại trở thành thương vụ lỗ nặng nhất lịch sử Nga. Dù trong thời gian này, ngày 1 tháng 3 năm 1881, Aleksandr Romanov chuẩn bị ký sắc lệnh tuyên ba cải tổ Hội đồng Nhà nước, khởi động tiến trình cải cách quân chủ lập hiến. Và ngay trong ngày hôm đó, Aleksandr Romanov bị thành viên nhóm Ý chí nhân dân ám sát, hưởng thọ 62 tuổi. Sau khi Aleksandr Romanov qua đời, thứ năm Aleksandr Romanov lên kế vị, trở thành hoàng đế thứ 13 của đế quốc Nga. Sau khi lên nắm quyền, Aleksandr Romanov cho rằng Nga nên tăng cường chuyên chế, kiềm chế làn sóng tự do hóa xã hội và điều chỉnh các biện pháp cải cách của cha mình, là như ám sát của những người cách mạng cũng không hề giảm bớt. Vì Aleksandr Romanov sợ bị ám sát nên thường ở tại hành cung ngoại Ozen Tetesuk, còn được gọi là ẩn sĩ Gatchina, và tù nhân của cách mạng. Aleksandr Romanov tại vị tổng cộng 14 năm. Tháng 10 năm 1894, Aleksandr Romanov lâm bệnh qua đời. Trưởng nam Nikolai Romanov lên kế vị. Nikolai Romanov là gia hoàng cuối cùng của triều đại Romanov, cũng là vị hoàng đế cuối cùng của đế quốc Nga. Cuối thế kỷ 19 và đầu thế kỷ 20, đối với triều đại Romanov là thời kỳ khủng hoảng. Nhưng đối mặt với khủng hoảng này, Nikolai Romanov trong thời gian đầu cầm quyền vẫn tiếp tục chính sách của cha mình là Aleksandr Romanov. Ông tuyên bá sẽ giống như cha mình, kiên định không lay chuyển, duy trì nguyên tắc độc tài chuyên chế. Ông tin chắc rằng quân chủ có quyền lực tuyệt đối, phản đối mọi hình thức cải cách dân chủ và tiếp tục hạn chế
Quyền hạn của các cơ quan chính quyền địa phương cũng như cưỡng chế Nga hóa và đàn áp các nhóm sắc tộc và tôn giáo thiểu số. Năm 1896, Nikolai Romanov ra hiệu chính quyền cử Lý Hồng Chương đến thăm Nga, chúc mừng lễ đăng quang của ông và tiến hành mật đàm với Lý Hồng Chương. Cùng năm đó, Nikolai Romanov và Lý Hồng Chương ký mật ước Trung Nga. Năm 1900, Nga xác định tham gia liên quân 8 nước xâm lược Trung Quốc và đàn áp phong trào nghĩa hòa đoàn, thừa cơ chiếm đóng 3 tỉnh Đông Bắc Trung Quốc. Giai đoạn này, tham vọng bành trướng của Nikolai Romanov ngày càng lớn. Năm 1904, Nga và Nhật vì tranh giành lợi ích tại Đông Bắc Trung Quốc và Triều Tiên, hai bên bùng nổ chiến tranh Nga-Nhật. Nhưng Nga cuối cùng thảm bại trong cuộc chiến này, mà Nikolai Romanov vẫn không cam tâm, tiếp tục chuẩn bị cho cuộc chung tại quảng trường cung điện mùa đông ở Zentetesu, gửi một bản kiến nghị cải cách xã hội đến Sa Hoàng Nikolai Romanov, yêu cầu Nikolai Romanov cải cách xã hội, chấm dứt chiến tranh Nga-Nhật, nâng cao quyền lợi cho tầng lớp lao động và người nghèo. Nhưng sau đó bất ngờ bùng nổ xung đột đẫm máu, hơn 1.000 người biểu tình bị binh lính vũ trang bắn chết tại chỗ. Sự kiện này dấy lên làn sóng cách mạng mạnh mẽ ở Nga, cũng gây ra sự phản đối quyết liệt từ các hội tự trị địa phương. Tầm ảnh hưởng của phong trào lập hiến tự do mở rộng nhanh chóng, và ngày này còn được gọi là Chủ nhật đẫm máu ở Zentetesu. Dưới áp lực của tình hình cách mạng và khủng hoảng đối lập, Nikolai Romanov bổ nhiệm Sergei Uite đứng đầu chính phủ, và trong chiến tranh thế giới thứ nhất, mâu thuẫn xã hội Nga càng thêm gay gắt, vật tư dân sinh trong nước cực kỳ thiếu thốn. Sự bất mãn của người dân với Sa Hoàng lên đến đỉnh điểm, cuối cùng bùng nổ cách mạng tháng 2 ở Nga. Tháng 3 năm 1917, phong trào cách mạng tháng 2 ở Nga đã kết thúc. Triều đại Romanov, Nikolai Romanov buộc phải thoái vị. Sự thống trị quân chủ chuyên chế kéo dài hơn 300 năm của Sa Hoàng Nga từ đó bị lật đổ. Sau đó gia đình Sa Hoàng Nikolai Romanov bị thanh trừng. Kết thúc.